Giữa núi đá khắc nghiệt, nơi mưa tuyết có thể ập đến bất cứ lúc nào, một người mẹ đơn thân vẫn lặng lẽ dựng nên cả một mái ấm bằng chính đôi tay của mình, và tất cả bắt đầu từ những điều giản dị nhất. Thời gian lại lặng lẽ trôi sang một ngày mới, nhưng hôm nay dãy núi phủ kín bởi mưa tuyết dày đặc, bầu trời xám xịt và không khí trở nên thất thường hơn bao giờ hết. Khi nhiếp ảnh gia ghé thăm, hai mẹ con Sally đang trú ẩn trong căn nhà đá nhỏ, nơi duy nhất mang lại cảm giác an toàn giữa cơn gió tuyết lạnh buốt. Như thường lệ, mỗi lần đến, anh đều mang theo một ít đồ dùng thiết yếu cho cuộc sống hàng ngày. Sally kể rằng tuyết đã rơi rất mạnh từ tối qua, nhưng may mắn thay, ngôi nhà vẫn đủ vững chắc để cô không phải quá lo lắng. Dù vậy, tuyết đọng rồi tan trên các khe tường cũng gây ra hiện tượng thấm nước nhẹ, tuy không nghiêm trọng nhưng vẫn khiến cô phải để tâm. Không chần chừ, Sally bắt đầu công việc quen thuộc dọn bớt cho trong bếp để lò sưởi hoạt động hiệu quả hơn. Cô cẩn thận gom cho lại rồi mang ra ngoài đổ, nơi gió tuyết vẫn không ngừng thổi. Trái ngược với cái lạnh buốt bên ngoài, bên trong căn nhà, ngọn lửa trong lò vẫn cháy đều, lan tỏa hơi ấm dễ chịu. Sau khi thêm củi vào lò, Sally tiếp tục leo lên mái nhà để kiểm tra lại lớp ni lông chống thấm. Dù mái đã có nhiều lớp bảo vệ, nhưng trước lượng tuyết dày, nguy cơ thấm nước vẫn luôn hiện hữu. Cô tỉ mỉ chèn lại từng mép ni lông bằng đá, căng lại dây buộc để đảm bảo lớp phủ không bị xô lệch. Công việc này trở nên khó khăn hơn nhiều khi tuyết vẫn rơi dày, phủ trắng mọi thứ xung quanh. Gần đó, chuồng gà vẫn chưa được thả ra từ sáng. Trong thời tiết như thế này, dù có mở cửa, chúng cũng chẳng biết đi đâu. Sally mở cửa chuồng, nhẹ nhàng dọn dẹp lớp phân bên trong. Rồi lót thêm một lớp cỏ khô để giữ ấm. Khi mọi thứ đã gọn gàng, những chú gà dường như hiểu ý, nhanh chóng quay lại bên trong trú ẩn. Cô rải thêm chút thức ăn, như một cách tiếp sức để chúng có thể vượt qua mùa đông khắc nghiệt. Hoàn thành xong mọi việc ngoài trời, Sally cởi áo, rũ lớp tuyết bám trên vai rồi nhanh chóng vào trong nhà, ngồi sưởi ấm bên lò lửa. Lúc này, bé Thi Xá vẫn còn đang ngủ say, hơi thở đều đặn trong không gian yên tĩnh. Sally tranh thủ chuẩn bị một ít đồ ăn nhẹ và đun ấm trà, làm ấm cơ thể trước khi bắt đầu công việc nấu nướng. Một lúc sau, tuyết tạm ngừng rơi, nhưng không khí vẫn lạnh buốt, như thấm vào từng góc nhỏ của căn nhà. Trong bếp, Sally bắt đầu chuẩn bị bữa ăn. Với cô, trong những ngày giá lạnh như thế này, việc bổ sung năng lượng là điều vô cùng quan trọng. Vừa nấu ăn, cô vừa rót trà, nhâm nhi cùng vài chiếc bánh quy giản dị. Tiếng lửa cháy lách tách và âm thanh nấu nướng vang lên khiến không gian trở nên sống động hơn. Có lẽ chính những âm thanh ấy đã đánh thức Thi Xá. Cô bé tỉnh giấc lúc nào không hay. Được mẹ bế ra thảm chơi để dần tỉnh ngủ, đôi mắt còn ngái ngủ nhưng đã ánh lên vẻ tò mò. Bên trong nhà, ổ gà đang ấp cũng được Sally mang vào để tránh cái lạnh của tuyết. Có thể nhiều người sẽ thắc mắc liệu cô có lo lắng về việc mạt gà hay không, nhưng trong hoàn cảnh này, giữ ấm và bảo toàn sự sống vẫn luôn là ưu tiên hàng đầu. Không lâu sau, món ăn mà Sally đã miệt mài giã tay cũng hoàn thành. Hương thơm lan tỏa khắp căn nhà nhỏ, quyện cùng hơi ấm từ lò sưởi, tạo nên một cảm giác ấm áp khó tả giữa những ngày băng giá. Hai mẹ con ngồi bên nhau, cùng thưởng thức món ăn giản dị không cầu kỳ, nhưng đủ đầy yêu thương và sự kiên cường để vượt qua cái lạnh khắc nghiệt của núi rừng. Thời gian lặng lẽ trôi qua, đã là rất nhiều ngày sau kể từ đợt mưa tuyết ấy. Khi nhiếp ảnh gia quay trở lại, bầu trời trên dãy núi Zagros đã trong xanh hơn,
nắng nhẹ trải xuống những triền núi. Tuyết tan đi nhanh chóng, trả lại cho nơi đây màu xám đặc trưng của đất đá, khô cằn nhưng quen thuộc. Khi anh đến nơi, hai mẹ con Sally đang dọn dẹp trong căn nhà nhỏ, mọi thứ dần trở lại nhịp sống thường ngày sau những ngày giá lạnh. Như mọi lần, nhiếp ảnh gia lại mang theo một ít đồ dùng thiết yếu, những món quà giản dị nhưng đầy ý nghĩa, giúp hai mẹ con phần nào bớt đi khó khăn nơi núi rừng xa xôi. Sally nhận lấy với sự biết ơn chân thành. Đã lâu rồi cô chưa có dịp đi đâu xa, phần vì thời tiết khắc nghiệt, phần vì đường núi hiểm trở. Có lẽ cũng hiểu điều đó, hôm nay nhiếp ảnh gia quyết định đưa Sally đi dã ngoại một chuyến, vừa thay đổi không khí, vừa tiện giặt lại những tấm thảm trong nhà đã lâu chưa được làm sạch. Sally nhanh chóng thu xếp công việc, cô cho đàn gà ăn, dọn dẹp gọn gàng căn nhà trước khi rời đi. Ở Iran, văn hóa ngồi thảm uống trà là một nét rất đặc trưng dù giàu hay nghèo, dù ở thành phố hay vùng núi xa xôi, mọi người đều yêu thích việc ngồi trên những tấm thảm, nhâm nhi tách trà nóng. Với Sally cũng vậy, từng chiếc thảm không chỉ là vật dụng mà còn là một phần của đời sống tinh thần. Cô cẩn thận xếp gọn từng tấm, buộc lại thành một bó lớn, mang theo cùng ba lô và ít đồ ăn. Trước khi xuất phát, cô không quên kiểm tra lại mọi thứ và khóa cửa cẩn thận. Nhiếp ảnh gia giúp cô bế bé Thi Xá và mang theo ba lô, còn Sally khoác thêm chiếc đệm lớn trên vai. Họ bắt đầu hành trình vượt qua những dãy đồi núi, con đường đất đá gập ghềnh khiến mỗi bước đi đều phải thật chắc chắn. Trên đường đi, họ ghé qua một trại cá nhỏ. Nhiếp ảnh gia mua vài con cá tươi, dự định sẽ nướng ăn khi đến nơi nghỉ chân. Dù ở giữa núi rừng, việc thanh toán vẫn diễn ra nhanh chóng và tiện lợi, một điều khá thú vị giữa khung cảnh hoang sơ. Không lâu sau, họ đến bên một dòng suối trong xanh. Nước chảy từ những ngọn núi cao, mát lạnh và tinh khiết. Sally trải chiếc đệm xuống để Thi Xá ngồi chơi. Cô bé nhỏ tò mò nhìn dòng nước chảy, ánh mắt sáng lên thích thú. Sau đó, Sally mang bàn chải và xà phòng sang một tảng đá lớn gần đó, mặt đá rộng, hơi dốc và đón nắng tốt, rất thích hợp để giặt và phơi thảm. Cô bắt đầu cẩn thận chà từng chiếc thảm, từng động tác đều tỉ mỉ và kiên nhẫn. Một lúc sau, chiếc thảm lớn nhất cũng được giặt sạch, cô mang ra phơi ngay tại chỗ. Tiếp đó, Sally sang bên kia, gom những viên đá lại để tạo thành một bếp nhỏ, nhóm lửa chuẩn bị nấu ăn. Thi Xá lúc nào cũng tò mò, cứ đứng gần đó quan sát từng việc mẹ làm. Sally mang cá ra bên bờ suối, làm sạch, cắt dẹt rồi kẹp vào vỉ nướng. Trong lúc chờ cá chín, cô pha một ít trà, vừa để giải khát vừa giữ ấm cơ thể. Hai mẹ con ngồi bên nhau, nhâm nhi trà cùng chút kẹo phô mai, tận hưởng khoảng thời gian hiếm hoi giữa thiên nhiên rộng lớn. Chẳng bao lâu, cá chín, mùi thơm lan tỏa trong không khí. Hai mẹ con trải thảm, cùng nhau thưởng thức cá nướng nóng hổi, ăn kèm với bánh dẹt truyền thống. Một bữa ăn đơn giản nhưng đầy đủ, giữa khung cảnh thiên nhiên yên bình, khiến mọi mệt nhọc dường như tan biến. Sau khi ăn xong, Sally lại tiếp tục công việc. Cô nhờ nhiếp ảnh gia trông giúp Thi Xá để giặt nốt những tấm chăn, thảm còn lại. Nguồn nước ở đây mạnh và dồi dào, giúp việc giặt giũ trở nên dễ dàng hơn. Tuy nhiên, sau một thời gian làm việc liên tục, cô cũng bắt đầu cảm thấy mỏi tay. Những lúc như vậy, Sally lại dùng cả chân để giặt, một cách làm quen thuộc của những người sống nơi núi rừng. Khi mọi thứ đã được giặt sạch, cô không quên rửa lại cốc chén, vỉ nướng trước khi thu dọn. Những tấm chăn, thảm đã ráo nước được gom lại gọn gàng. Tất cả đã sẵn sàng, họ bắt đầu hành trình quay trở về. Con đường phía trước vẫn gập ghềnh như lúc đến, nhưng lần này, trong lòng mỗi người lại nhẹ nhõm hơn bởi không chỉ mang theo những tấm thảm sạch, mà còn là một ngày trọn vẹn, hiếm hoi giữa cuộc sống khắc nghiệt nơi núi rừng. Ngày hôm sau, khi nhiếp ảnh gia quay lại,
Sally đang lặng lẽ dọn dẹp căn nhà nhỏ của mình. Những tấm thảm vừa được giặt sạch từ hôm trước vẫn còn vương mùi nắng và nước suối, vì thế cô muốn không gian trong nhà cũng phải gọn gàng, sạch sẽ tương xứng. Dù thời tiết bên ngoài đã ấm hơn đôi chút, nhưng bên trong nhà, lò sưởi vẫn không thể thiếu hơi ấm ấy như một thói quen, một sự đảm bảo cho cuộc sống ổn định giữa vùng núi. Ngoài sân, những tấm thảm dày vẫn chưa khô hẳn. Sally khéo léo chọn một tấm mỏng hơn, mang vào trải tạm cho bé Thi Xá ngồi chơi. Cô bé nhỏ giờ đã quen với việc tự vui một mình, ngồi trên tấm thảm, đôi tay nhỏ xíu nghịch ngợm những món đồ xung quanh, thỉnh thoảng lại bật cười khe khẽ. Thấy trời không mưa, Sally quyết định tranh thủ hoàn thiện phần mái bếp. Lần trước cô mới chỉ phủ lớp đất, còn hôm nay sẽ là bước quan trọng láng thêm một lớp xi măng để tăng độ bền và chống thấm. Cô bắt đầu trộn vữa thật cẩn thận, từng sảnh cát, xi măng và nước được đảo đều cho đến khi đạt độ dẻo vừa ý. Sau đó, cô múc vữa vào chậu, từng chuyến một bê lên mái. Phần mái tuy nhỏ, nhưng công việc lại không hề nhẹ. Sally phải trèo lên trèo xuống nhiều lần, mỗi lần đều cẩn trọng để không trượt chân. Nhưng với cô, những việc như thế này đã trở nên quen thuộc. Từng lớp vữa được cán phẳng, dàn đều trên mái, tạo thành một bề mặt chắc chắn. Không mất quá nhiều thời gian, những sảnh vữa cuối cùng cũng được hoàn thành. Như thường lệ, sau khi làm xong, Sally không quên rửa sạch toàn bộ dụng cụ, một thói quen giúp cô tiết kiệm công sức cho những lần sử dụng sau. Khi trở vào nhà, cô thấy Thi Xá đã chơi mệt và ngủ thiếp đi từ lúc nào. Cô bé nằm ngoan trên tấm thảm, khuôn mặt nhỏ xíu bình yên. Sally nhẹ nhàng bế con lên, đặt vào cũi, đắp lại chăn cẩn thận. Đó thực sự là một đứa trẻ dễ nuôi, không quấy khóc, luôn mang đến cho cô sự yên tâm giữa cuộc sống nhiều vất vả. Bất chợt, bên ngoài gió nổi lên. Những cơn gió lạnh thổi qua khiến Sally thoáng lo lắng trời có thể lại mưa bất cứ lúc nào. Không chần chừ, cô nhanh chóng lấy tấm ni lông, leo lên mái che lại phần vừa láng xi măng. Nếu gặp mưa, lớp xi măng chưa khô có thể bị rửa trôi, làm hỏng toàn bộ công sức. Cô cẩn thận dùng đá chèn kín các mép ni lông, buộc lại thật chắc. Với cách làm này, dù gió lớn cũng khó có thể làm xê dịch. Trở xuống, Sally lại tiếp tục với công việc quen thuộc cắt những khúc củi cứng. Dưới lưỡi cưa đều đặn của cô, từng khúc gỗ dần bị khuất phục, chuẩn bị sẵn sàng cho những ngày sắp tới. Giữa không gian yên tĩnh của núi rừng, hình ảnh người mẹ kiên cường ấy vẫn lặng lẽ làm việc, từng chút một vun vén cho cuộc sống của hai mẹ con, bền bỉ như chính nhịp sống nơi đây. Thoáng chốc, thời gian đã trôi qua thêm vài ngày. Bầu trời trên dãy Zagros hôm nay phủ một lớp mây nhẹ, không còn u ám như những ngày mưa tuyết trước đó. Khi nhiếp ảnh gia đến nơi, Sally đã bắt đầu làm việc từ rất sớm. Giữa khoảng sân nhỏ trước nhà, cô đang tận dụng những vật liệu sẵn có để xây cho mình một chiếc kệ bếp hoàn toàn bằng đá. Ở nơi núi cao này, ngoài đá ra thì cũng chỉ có đá, và chính điều đó lại trở thành nguồn tài nguyên quý giá nhất của cô. Bên cạnh, chú gà mái thong thả tìm thức ăn, thỉnh thoảng lại cục tác vài tiếng quen thuộc. Ở phía cửa, bé Thi Xá đứng dựa vào khung cửa, đôi mắt nhỏ chăm chú dõi theo từng động tác của mẹ. Cô bé như đã quen với nhịp sống ấy, im lặng quan sát, đôi khi mỉm cười, như một người bạn nhỏ luôn đồng hành. Công việc xây dựng của Sally vẫn diễn ra theo cách quen thuộc. Cô xếp từng lớp đá lên nhau, sau đó đổ vữa vào để liên kết, cứ thế từng lớp một chồng lên, dần hình thành nên chiếc kệ vững chắc. Sally vốn là người rất kỹ tính, nên từng chi tiết nhỏ đều không bỏ qua. Những khe hở giữa các viên đá cũng được cô tỉ mỉ lấp đầy, bởi cô hiểu rằng chỉ có làm cẩn thận từ đầu thì công trình mới bền lâu. Đôi lúc, khi thấy mệt, cô dừng tay nghỉ một chút, lau mồ hôi rồi lại tiếp tục. Và có lẽ chính sự hiện diện của Thi Xá bên cạnh, ánh mắt dõi theo và những bước chân lon ton đã trở thành nguồn động viên âm thầm nhưng mạnh mẽ. Ở một góc sân, đàn gà đang ấp trứng cũng bắt đầu có dấu hiệu sắp nở. Sally vui mừng, khẽ nói với con gái như chia sẻ một niềm hy vọng nhỏ bé. Cô mong rằng chẳng bao lâu nữa, đàn gà sẽ đông đúc hơn, mang lại thêm nguồn thực phẩm và sự sống cho căn nhà nhỏ giữa núi rừng. Sau khi nghỉ ngơi một lúc, Sally lại tiếp tục công việc thường ngày.
Cô đi quanh khu vực gần nhà, gom thêm ít củi khô còn sót lại, rồi dùng cưa nhỏ cắt thành từng khúc vừa tay. Những công việc ấy thoạt nhìn có vẻ không nhiều, nhưng vì chỉ có một mình, cô phải chia nhỏ ra làm từng chút một, ngày qua ngày. Một bên, Sally lặng lẽ cưa củi, từng nhịp đều đặn vang lên giữa không gian yên tĩnh. Một bên, Thi Xá ngồi chơi một mình, đôi khi nhặt viên đá nhỏ, đôi khi nhìn theo mẹ với ánh mắt trong veo. Tất cả hòa vào nhau tạo nên một khung cảnh bình yên hiếm có giữa núi đá khô cằn của Iran, vẫn tồn tại một góc nhỏ ấm áp, nơi tình mẹ con và sự kiên cường lặng lẽ nuôi dưỡng từng ngày. Lại thêm một ngày nữa lặng lẽ trôi qua trên dãy núi đá khô cằn. Khi nhiếp ảnh gia quay lại, Sally đang cặm cụi ngồi một góc sân, giã nhỏ thức ăn cho đàn gà. Nhìn kỹ hơn mới thấy, những quả trứng đã nở từ lúc nào từng chú gà con nhỏ xíu, lông vàng mềm, lích chích chạy quanh mẹ, mang theo một sức sống mới cho căn nhà giữa núi đá. Bao ngày chăm sóc, ủ ấm, cuối cùng cũng đã có thành quả. Vì gà còn quá nhỏ, Sally phải nghiền thức ăn thật mịn để chúng dễ ăn hơn. Công việc tuy tỉ mỉ và vất vả, nhưng trong ánh mắt cô lại ánh lên niềm vui rất rõ ràng. Chăm sóc đàn gà xong, Sally lại quay về với chiếc kệ bếp bằng đá đang xây dở. Cô đã xếp thêm được một hàng đá mới. Công việc tưởng chừng đơn giản, nhưng lại tốn rất nhiều thời gian từ việc đi gom đá, lựa chọn, rồi chỉnh sửa từng viên sao cho vừa vặn. Xen giữa những lúc làm, cô còn phải lo chuẩn bị bữa ăn. Sally khéo léo xếp vài viên đá thành một bếp nhỏ, nhóm lửa rồi đặt nồi lên nấu. Trong khi chờ thức ăn chín, cô không ngồi yên mà tiếp tục công việc của mình. Nhìn vào những hàng đá được xếp thẳng tắp, đều đặn, có thể thấy rõ tay nghề của Sally ngày càng chắc chắn. Nếu ở nơi khác, có lẽ cô hoàn toàn có thể trở thành một người thợ chính thực thụ. Sau khi xếp xong, cô nhanh chóng trộn một mẻ vữa mới đảo đều xi măng với nước cho đến khi đạt độ dẻo vừa ý. Từng xẻng vữa được xúc lên, chát đều lên lớp đá vừa xếp, giúp liên kết chắc chắn hơn, tạo nền vững chãi cho những lớp tiếp theo. Không lâu sau, một lớp vữa đã hoàn tất. Cũng đúng lúc đó, nồi thức ăn đã chín. Sally trải một tấm thảm ra trước sân, múc đồ ăn ra, rồi ngồi xuống thưởng thức cùng bánh dẹt truyền thống. Bữa ăn không cầu kỳ, chỉ đơn giản nhưng đủ no bụng, đủ để tiếp thêm sức lực sau một buổi làm việc. Ăn xong, cô không quên pha một ấm trà nóng, nhâm nhi cùng chút kẹo phô mai, một thói quen nhỏ nhưng mang lại cảm giác thư thái giữa cuộc sống nhiều vất vả. Không lâu sau, bé Thi Xá cũng tỉnh giấc. Sally bế con ra ngoài, đặt bé ngồi dưới ánh nắng nhẹ, vừa sưởi ấm vừa dỗ dành cho con hết ngái ngủ. Cô bé dụi mắt, rồi nhanh chóng trở nên lanh lợi, đôi mắt sáng lên khi nhìn quanh mọi thứ. Sau đó, Sally tranh thủ phần vữa còn lại, mang ra khu trú của đàn gà con. Cô xếp những viên đá nhỏ, xây cho chúng một khoảng sân chơi gọn gàng. Việc này không chỉ giúp đàn gà có không gian sạch sẽ, mà còn thuận tiện hơn cho việc cho ăn sau này. Giữa không gian yên tĩnh của núi đá, từng công việc nhỏ được Sally hoàn thành một cách tỉ mỉ. Từ việc chăm gà, xây bếp, nấu ăn, đến chăm con, tất cả đan xen thành một nhịp sống giản dị nhưng đầy sức sống, nơi mỗi ngày trôi qua đều mang theo một chút hy vọng và thành quả nhỏ bé. Thời gian lại lặng lẽ trôi qua, thêm một ngày nữa khép lại trên dãy núi Zagros. Hôm nay, bầu trời phủ một lớp mưa lất phất, không nặng hạt nhưng đủ để khiến không gian trở nên ẩm lạnh. Ngay từ sớm, Sally đã nhanh chóng đưa đàn gà vào trú dưới mái hiên bếp để tránh mưa. Những chú gà con nép sát vào nhau, lích chích kêu, tạo nên một âm thanh quen thuộc giữa tiết trời u ám. Xong việc, cô cầm chổi, gom rác rồi xúc ra phía sau nhà. Đó là việc cần làm trước mỗi cơn mưa, giữ cho khu vực quanh nhà không bị ứ đọng nước, tránh trơn trượt và ẩm thấp. Gió bắt đầu thổi mạnh hơn, rít qua những khe núi, làm cho các tấm ni lông trên mái nhà bập bồng liên hồi. Nhận thấy điều đó, Sally lại leo lên kiểm tra và chỉnh sửa từng góc.
Cô kéo căng lại lớp ni lông, chèn đá chắc chắn hơn để tránh bị gió cuốn bay, bởi chỉ cần một sơ suất nhỏ cũng có thể làm giảm khả năng chống nước của mái nhà. Khi mọi thứ đã tạm ổn, Sally trở vào trong, thêm củi vào lò sưởi. Ngọn lửa nhanh chóng bùng lên, lan tỏa hơi ấm khắp căn nhà nhỏ. Cô đưa đôi tay lạnh giá lại gần, xoa nhẹ để lấy lại cảm giác. Hơi ấm ấy không chỉ giúp cô, mà còn giúp bé Thi Xá ngủ ngon hơn trong chiếc cũi nhỏ. Nghỉ ngơi được một lúc, Sally lại quay trở lại với chiếc kệ bếp đang xây dở. Những khe đá lớn vẫn còn hở, cần được lấp kín để tăng độ chắc chắn và tính thẩm mỹ. Cô trộn từng chậu vữa, rồi dùng tay tỉ mỉ chát vào từng khe. Với những chỗ rộng hơn, cô khéo léo nhét thêm những viên đá nhỏ vào trước, vừa tiết kiệm vữa, vừa giúp kết cấu bền hơn. Từng chút một, nhờ sự kiên trì, những khe đá cuối cùng cũng được lấp đầy, tạo nên một bề mặt gọn gàng và chắc chắn. Làm xong, cô rửa sạch tay rồi vào nhà chuẩn bị bữa ăn. Nhìn thấy thịt gà và những chiếc xiên nướng đã được chuẩn bị, có lẽ ai cũng đoán được hôm nay Sally sẽ nấu món gì. Cô khéo léo xiên từng miếng thịt gà, rồi đặt lên than hồng trong lò sưởi. Chiếc lò vừa là nơi giữ ấm, vừa là bếp nướng tiện lợi trong những ngày mưa lạnh. Không lâu sau, thịt gà chín vàng, tỏa ra mùi thơm hấp dẫn. Sally gỡ từng xiên xuống, đặt ra đĩa. Hai mẹ con ngồi bên lò sưởi, cùng nhau thưởng thức bữa ăn đơn giản với bánh dẹt truyền thống. Không có gì cầu kỳ, nhưng đủ no bụng, đủ ấm lòng trong một ngày mưa gió. Ăn xong, Sally vẫn không quên chăm sóc những người bạn nhỏ của mình. Cô mang thêm thức ăn và nước cho đàn gà, kiểm tra lại nơi trú để đảm bảo chúng luôn khô ráo. Khi mọi việc đã xong xuôi, cô dọn dẹp lại căn nhà, giữ cho không gian luôn gọn gàng. Và rồi, một ngày nữa lại trôi qua như thế, giản dị, đều đặn, nhưng đầy sự chăm chỉ và kiên cường. Giữa núi rừng hoang vắng, Sally vẫn từng ngày vun vén cuộc sống của hai mẹ con bằng chính đôi tay của mình.